Chào mừng các bạn đến với kênh Học Tiếng Việt cùng Tiểu Mai. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về một câu hỏi mà nhiều người mới học thường băn khoăn, nên học giọng Bắc hay giọng Nam. Đây không chỉ là một quyết định về ngôn ngữ, mà còn là một quyết định về cách bạn kết nối với văn hóa Việt Nam. 1. Hiểu về điểm mạnh của từng giọng. Tiếng Việt có nhiều giọng khác nhau, nhưng phổ biến nhất là giọng Bắc, Hà Nội và giọng Nam, Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Giọng Bắc, giọng chuẩn, thường được xem là giọng chuẩn, rõ ràng, phát âm 6 thanh điệu đầy đủ và phân biệt. Đây là giọng được sử dụng trong sách vở, truyền hình quốc gia và thi cử. Nếu bạn muốn học tiếng Việt chuẩn, dễ hiểu cho mọi người, đặc biệt là để xây dựng nền tảng phát âm chính xác về mặt lý thuyết, giọng Bắc là lựa chọn an toàn và vững chắc. Giọng Nam, giọng linh hoạt. Giọng Nam mềm mại hơn, nhẹ nhàng và thường dùng trong giao tiếp hàng ngày ở miền Nam. Đặc điểm lớn nhất là sự giản lược các thanh điệu, thanh hỏi và ngã thường được phát âm gần giống nhau và thay đổi một số phụ âm đầu, ví dụ tr thành chờ, r thành g. Giọng Nam mang tính thân mật và đời thường cao. 2. Phương pháp quyết định lựa chọn. Vậy nên chọn giọng nào? Tiểu Mai có 3 lời khuyên thực tế cho bạn. 1. Căn cứ vào mục đích và địa điểm. Bạn sống hoặc làm việc ở đâu? Nếu bạn ở Hà Nội, chắc chắn hãy chọn giọng Bắc. Nếu bạn ở thành phố Hồ Chí Minh, học giọng Nam sẽ giúp bạn hòa nhập nhanh hơn và tạo thiện cảm với người dân địa phương. Bạn học để giao tiếp công việc hay du lịch? Công việc thường ưu tiên sự rõ ràng, giọng Bắc có lợi thế. Du lịch cần sự thân thiện, giọng Nam dễ dàng tạo khoảng cách gần hơn. 2. Lựa chọn cổng vào. Nhiều người học khuyên nên bắt đầu với giọng Bắc để có nền tảng phát âm chuẩn về thanh điệu và phụ âm. Sau khi nền tảng vững chắc, bạn có thể dễ dàng chuyển đổi hoặc điều chỉnh sang giọng Nam. Hãy coi giọng Bắc là bảng chữ cái chuẩn của bạn. 3. Học tập chủ động. Dù bạn chọn giọng nào là chính, hãy chủ động nghe và làm quen với giọng còn lại. Một người học giỏi là người không chỉ nói hay, mà còn nghe hiểu được sự khác biệt vùng miền. 3. Chấp nhận sự khác biệt, kết nối văn hóa. Điều quan trọng nhất là bạn cần nhớ rằng không có giọng nào đúng hay sai hơn giọng nào. Cả giọng Bắc và giọng Nam đều là một phần quan trọng của văn hóa Việt Nam. Khi bạn nói, dù là giọng Bắc chuẩn mực hay giọng Nam dễ thương, người Việt sẽ cảm thấy hạnh phúc vì sự nỗ lực của bạn. Hãy tập trung vào sự tự tin và khả năng giao tiếp. Nghe đa dạng qua phim, nhạc hay YouTube. Sau một thời gian, tai của bạn sẽ dần quen với sự biến đổi âm thanh và bạn sẽ có thể tự nhiên điều chỉnh giọng điệu của mình khi nói chuyện với người miền Bắc hay miền Nam. Như vậy, bạn vẫn có thể tự tin nói chuyện với người Việt ở mọi miền. Mục tiêu là giao tiếp hiệu quả, không phải là sự bắt chước hoàn hảo. Cảm ơn các bạn đã nghe đến cuối chương trình. Hãy tự tin học và thử nghe nhiều giọng khác nhau, chấp nhận sự khác biệt như một phần thú vị của ngôn ngữ. Bạn sẽ dần quen và nói tiếng Việt tự nhiên hơn. Hẹn gặp lại trong tập tiếp theo.